mình Jenny đây. Chào mừng tất cả mọi người đã quay trở lại với chuyên mục Sạp Dưa Showbiz của Jenny. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng bàn luận về tiểu sử của Viên Băng Nghiên, nàng lưu ly mỹ nhân được ca ngợi vì đi lên bằng thực lực. Sau dấu ấn khó phai của Mạc San Sang trong Tương Dạ, Viên Băng Nghiên tiếp tục tiến thẳng vào tim khán giả và tạo ra bước chuyển mình đáng chú ý nhờ lưu ly mỹ nhân sát. Viên Băng Nghiên là một nữ diễn viên người Trung Quốc, sinh ngày 17 tháng 1 năm 1992 tại Thượng Hải, trong một gia đình tri thức có cả cha và mẹ đều là công chức. Viên Băng Nghiên tốt nghiệp cùng khóa với địch lệ nhiệt ba tại khoa biểu diễn Học viện Hí kịch Thượng Hải. Tuy từng để lại không ít ấn tượng qua một số nhân vật như Nha Đầu, Lão Cửu Môn, Hàng Ấu Nương trở về Minh Triều làm vương gia, Mạc San Sang trong Tương Dạ, Thư Tĩnh Dung trong Thính Tuyết Lâu. Nhưng phải nói là Viên Băng Nghiên đã chìm nổi suốt 9 năm trời mới bắt đầu nổi tiếng nhờ vai chữ toàn cơ trong lưu ly mỹ nhân sát. Viên Băng Nghiên xinh đẹp tự nhiên, diễn xuất linh động, nhưng con đường sự nghiệp lại khá chông chênh. Mọi người thường khen Viên Băng Nghiên diễn xuất tự nhiên và nhạy bén. Đó là vì từ nhỏ cô đã làm quen với nghệ thuật. Năm 6 tuổi, mẹ của Viên Băng Nghiên đưa cô đi học múa và đàn tem thập lục. Rất nhanh sau đó, với niềm đam mê và nỗ lực của bản thân, cô đã được nhận vào lớp diễn viên múa nhí của đoàn nghệ thuật Đông Phương Thượng Hải, cùng đoàn tham gia lưu diễn ở Pháp, Úc, Hoa Kỳ, Nhật Bản, Singapore và một số quốc gia khác. Từ nhỏ, Viên Băng Nghiên đã tham gia lưu diễn ở khắp nơi trên thế giới. Lật thành tích hồi nhỏ của Viên Băng Nghiên mỗi khi nhắc lại đều khiến fan của cô vô cùng tự hào. Năm 2000, tham gia biểu diễn trong vở opera quy mô lớn ở Aida. Năm 2001, tham gia biểu diễn trong hội nghị APEC. Năm 2002, tham gia biểu diễn trong lễ khai mạc hội nghị thường niên ADB lần thứ 35, đại diện cho thiếu nhi Trung Quốc tiếp đón Tổng thống Putin, Tổng thống Bush cùng 21 vị nguyên thủ quốc gia khác. Năm 2002, Băng Nghiên được Học viện Vũ đạo Thượng Hải chú ý và muốn nhận cô vào học tại trường, nhưng mẹ cô hy vọng con gái có thể sự phát triển toàn diện nên đã không đồng ý. Năm 2009, cô đại diện cho đoàn biểu diễn diễu hành Thượng Hải đến Bắc Kinh tham gia nghi thức duyệt binh kỷ niệm 60 năm Quốc khánh Trung Quốc. Cùng đoàn nghệ thuật tay nắm tay Ủy ban Công tác Quốc gia đi Hồng Kông biểu diễn. Cùng đoàn đại biểu thành phố Thượng Hải đi Pháp tham gia biểu diễn tuyên truyền hội chợ triển lãm World Export năm 2010 tại Paris, tham gia biểu diễn trong tuần lễ văn hóa Trung Pháp tại Thượng Hải. Năm 12 tuổi, Viên Băng Nghiên đã tham gia vào các buổi biểu diễn lớn. 14 tuổi đã được Học viện Vũ đạo Thượng Hải chú ý mời nhập học. 17 tuổi, Viên Băng Nghiên đẩy mạnh hoạt động tại các buổi biểu diễn của quốc gia. Năm 2010, Viên Băng Nghiên thuận lợi thông qua khoa biểu diễn và khoa biên đạo múa của Học viện Hí kịch Thượng Hải với số điểm khá cao. Cuối cùng cô lựa chọn khoa biểu diễn, trở thành cô gái Thượng Hải duy nhất trong khoa. Sau khi tốt nghiệp Học viện Hí kịch Trung ương, Viên Băng Nghiên ký hợp đồng với Anac Studio và tham gia vào không ít bộ phim lớn nhỏ với rất nhiều vai phụ mờ nhạt. Cô gái này đã phải cố gắng từng bước rồi lại từng ngày mới có thể được mọi người công nhận như ngày hôm nay. Viên Băng Nghiên năm 2020, nhân khí tăng cao nhờ lưu ly mỹ nhân sát. Từ khi lưu ly mỹ nhân sát chưa chiếu thì phim đã lọt top 20 bộ phim chờ chiếu có nhân khí cao nhất năm 2019. Đồng thời cặp đôi Thành Nghị và Viên Băng Nghiên cũng trở thành đối tượng được kỳ vọng của khán giả. Mặc dù thời điểm này cái tên Viên Băng Nghiên vẫn chưa quá nổi tiếng, nhưng thực lực của cô nàng đã được nhiều người công nhận từ các vai diễn trước đó. Không giống với các nữ diễn viên khác có sắc mà không có hương, Viên Băng Nghiên thực sự khiến lưu ly mỹ nhân sát trở thành bộ phim tiểu bạo của năm, hoàn toàn dựa vào năng lực. Cô được khen là biểu cảm tự nhiên, linh động, nửa đầu phim diễn vai ngốc bạch ngọt nhưng không hề gây phản cảm, gượng ép mà còn khiến nhiều người thích thú vì đáng yêu quá mức tưởng tượng. Viên Băng Nghiên kể, từ lúc tốt nghiệp đại học, tôi một mình vào ngành nghề này, không có công ty, không có người đại diện, một mình bắt đầu đóng những vai phụ. Tôi cảm thấy lúc đó bản thân không có quyền lựa chọn, có phim quay là một điều rất tốt rồi. Có phim quay là tốt rồi. Viên Băng Nghiên không cảm thấy vất vả khi phải thường xuyên đóng cảnh đấm hay treo dây lên bay qua bay lại. Vì có nền tảng vũ đạo trước đó nên những chuyện này không quá khó với cô, lại còn khiến Viên Băng Nghiên cảm thấy rất thú vị. Đa số bình luận trên Douban lẫn Weibo đều khen diễn xuất của Viên Băng Nghiên thay vì nhan sắc. Thậm chí ban đầu có nhiều người chưa xem phim nhưng lại tuyên bố sẽ không xem phim vì Viên Băng Nghiên không đẹp, nhưng sau lại bị diễn xuất của cô nàng chinh phục. Ngày 14 tháng 10, Sina đưa tin Viên Băng Nghiên tham dự một sự kiện thương mại, thu hút sự chú ý của truyền thông và công chúng. Đây là lần đầu nữ diễn viên lưu ly xuất hiện sau lùm xùm bị bạn diễn Thành Nghị và công ty quản lý bắt nạt. Tại đây, người đẹp 9X lộ diện bộ váy đen với thiết kế tinh tế, giúp cô khoe trọn vòng eo con kiến và vóc dáng gọn gàng thanh thoát. Nữ nghệ sĩ trang điểm đậm với điểm nhấn là mắt và môi, tôn lên làn da trắng sáng, mái tóc uốn nhẹ nhàng làm cô càng thêm khí chất. Ngay từ khi xuất hiện trên thảm đỏ, Viên Băng Nghiên đã chiếm trọn sự chú ý bởi vẻ ngoài quá nổi bật. Gina đánh giá cao Shell Luli tỏa sáng rực rỡ trước ống kính.
Thậm chí, loạt ảnh chụp của nữ diễn viên ở định dạng chất lượng thấp hoặc chưa quay chỉnh sửa cũng khiến khán giả ngỡ ngàng. Từ khóa Viên Băng Nghiên chưa Photoshop còn nằm trên top tìm kiếm hàng giờ liền. Viên Băng Nghiên nhận được lời khen có vẻ đẹp như các mỹ nhân Hồng Kông thời đại trước. Thực tế, khi đóng phim Lưu Ly, nữ diễn viên sinh năm 1992 từng bị chơi xấu bởi nhan sắc chỉ xứng vai diễn nghĩa phụ. Ngoại hình nhạt đến mức khiến khán giả bỏ xem phim. Tuy nhiên, Sina cho rằng giai đoạn đầu của tác phẩm, nhân vật chủ toàn cơ chỉ là một cô gái giản dị, trang điểm nhạt, kém thu hút là chuyện dễ hiểu. Ảnh chưa quay chỉnh sửa của Viên Băng Nghiên được đánh giá cao, thậm chí trở thành chủ đề nóng trên mạng xã hội Weibo. Sau thành công của bộ phim Lưu Ly, hiện tại Viên Băng Nghiên được đánh giá là mỹ nhân cổ trang thế hệ mới. Bộ đôi Viên Băng Nghiên và Thành Nghị được người hâm mộ ca ngợi vì sự kết hợp ăn ý. Họ từng thể hiện những cử chỉ ngọt ngào khi quảng bá phim cùng nhau. Chính vì vậy, nhà sản xuất đã quyết định thực hiện đêm hội văn ca để dàn diễn viên giao lưu cùng fan. Tuy nhiên, vui mừng chưa được bao lâu, cô đã bị chính công ty quản lý của mình đối xử bất công trong đêm hội văn ca. Viên Băng Nghiên là nữ chính nhưng thời lượng xuất hiện ít khiến fan của cô tức giận. Bạn diễn Thành Nghị không tương tác với cô, thậm chí không nhìn nữ diễn viên một lần. Sau đêm hội, những biểu hiện được cho là thiếu lịch sự, Thành Nghị mất 60.000 người hâm mộ. Viên Băng Nghiên được công chúng can đảm cảm thông, nhưng người đẹp lại bị phó chủ tịch công ty quản lý của mình mỉa mai đe dọa. Viên Băng Nghiên là đại diện cho thế hệ diễn viên đi lên bằng thực lực, dấu ấn để lại chưa nhiều nhưng nỗ lực của cô ấy là đáng được ghi nhận. Tuy nhiên, nếu muốn bứt phá trên con đường sự nghiệp, Băng Nghiên cần cố gắng hơn nữa. Mong rằng Băng Nghiên sẽ tiến xa hơn trong sự nghiệp và sẽ không nản lòng trước những nhận xét tiêu cực của khán giả.